Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị trở lui lại với chương trình Sức khỏe và đời sống. Thưa quý vị, thì nãy giờ chúng tôi với sự hiện diện của bác sĩ Melinda Jeter là một chuyên gia về khoa ung thư và dùng phóng xạ nguyên tử để điều trị ung thư. Chúng tôi với bàn về cái vấn đề ung thư phổi và các loại ung thư phổi và định bệnh như thế nào. Thì chúng tôi muốn hỏi kế tiếp là tại vì bác sĩ Jeter là hiện đang hành nghề tại MD Anderson, thì quý vị cũng biết thì ở đó người ta chuyên về điều trị các loại ung thư. Thì chúng tôi muốn thử tìm hiểu thêm là đối với các loại ung thư mà chúng tôi mới vừa trình bày đó, thì cái vấn đề điều trị nó như thế nào? So how is small cell lung cancer treated? So again, the small cell lung cancer, it tends to be very advanced when they present. And for those patients, they're treated with chemotherapy. We generally don't use surgery for this type of cancer because they're high risk of them having distant disease. If it's localized to the chest or in a very small area, we use the combination of chemotherapy and radiation together. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với cái loại là small cell lung cancer đấy, thì thường khi mà người bệnh nhân đến phát hiện ra bệnh thì nhiều khi cái bệnh nó đã nặng, cái giai đoạn nó đã hơi nặng, nó đã di căn, nhiều khi là di căn đến chỗ khác hoặc là có cái khuynh hướng dễ di căn hơn, thành ra người ta ít dùng phẫu thuật, nhưng mà người ta chỉ dùng dùng hóa chất trị liệu để mà điều trị. Thì nếu như mà nó chỉ ở trong cái tại cái chu vi trong phổi của chúng ta không đó, thì là nhiều khi sẽ dùng hóa chất trị liệu và kèm theo đó là dùng cái phóng xạ nguyên tử trị liệu để mà điều trị. Tại vì người ta ít dùng cái phẫu thuật là tại vì nó hay di căn đến chỗ khác. Và như vậy thì là đối với cái vấn đề cái bệnh non-small cell lung cancer là thì điều trị như thế nào? So how do we treat non-small cell lung cancer? So non-small cell lung cancer is a very personalized treatment, so it depends on the individual. It's typically a group decision or a multidisciplinary decision between the surgeon, the medical oncologist, and the radiation oncologist. For very early stage disease, like stage 1 disease, surgery is the gold standard. But for those who have bad lungs or heart or other medical problems and they can't have anesthesia, then we treat them with radiation therapy alone. For those that are more advanced, say stage 2 or 3, especially in those non-smoking Asian women that we see who have a very good prognosis, they can be tested for different mutational problems or changes, or what we call mutational analysis or profiling for like EGFR status or ALK changes, and they can be treated with a drug that's targeting those abnormalities. They can also be treated with a combination of chemotherapy and radiation together, and if they are surgical candidates, the surgeon will go in, take the tumor out, also evaluate all the lymph nodes within the chest, and that will direct any subsequent therapy because they still may need chemotherapy or radiation afterwards. And stage 4 disease, again, if they have any of those mutational changes like the EGFR or ALK or some other rearrangement, they may get targeted therapy or chemotherapy by itself. Vâng, thưa quý vị, thì đối với vấn đề điều trị cái loại là non-small cell lung cancer thì là tùy theo cái người bệnh. Thì cô cũng cho biết rằng là nếu mà bệnh sớm, phát hiện sớm và bệnh ở giai đoạn 1 thì là vấn đề phẫu thuật là cái vấn đề chính. Và khi mà làm phẫu thuật đó thì là người ta cắt nó bỏ đi rồi họ cũng coi luôn những cái hạch, và tùy theo đó thì là họ sẽ quyết định cái bước kế tiếp là gì. Tại vì nhiều khi chúng ta không thấy nhưng mà nó lại khi giải phẫu lại thấy nó di căn tới hạch. Nếu như mà đối với những người mà bị bệnh phổi hoặc là bệnh tim rồi không có chịu đựng được giải phẫu hoặc là ở giai đoạn 2 chẳng hạn, thì nhiều khi họ sẽ dùng phóng xạ nguyên tử để mà điều trị cùng chung với hóa chất trị liệu. Cô cũng cho biết rằng là đối với người phụ nữ Á Châu thì họ có thể bị một cái bệnh khác cũng ung thư phổi, nhưng mà họ lại là không có vì hút thuốc lá, và những người đó thì đôi khi có những cái sự biến thể và có những cái receptors mà chúng ta có những cái thuốc đặc biệt để mà chặn cái receptor đó lại, phải điều trị rất là hữu hiệu, nhiều khi là kèm thêm vào là hóa chất trị liệu. Còn những người bị bệnh nặng hơn giai đoạn 4 đó, thì là nhiều khi phải dùng hóa chất trị liệu để mà điều trị. Thì như vậy là chúng tôi muốn hiểu rằng là tại vì bác sĩ Jeter là một chuyên gia về cái khoa dùng phóng xạ nguyên tử để mà điều trị, thì chúng tôi không biết cái thủ tục để mà dùng phóng xạ nguyên tử điều trị nó như thế nào. So since your specialty is radiation oncology, so how if radiation is planned, how do we go about? What is the preparation? What is that all about? Okay, so the first thing we do is what we call a simulation. And this is where we map out where the radiation will go, and more importantly, where we don't want it to go, like the vital organs, the heart, the spinal cord, or healthy lung tissue. So we do what we call a simulation, where the patient is put in an immobilized device, like a mold to their body. We watch them breathe, so if there's a tumor moving, we can actually target that tumor as it moves when it breathes.
At the end of that simulation, they tend to get marks on their skin, including some permanent tattoo marks, and we use those marks to line them up for their treatment every day. It typically takes us days or even sometimes a couple of weeks to get a radiation treatment plan together. Once they start their treatment, which can be once a day for up to 6.5 weeks, or sometimes twice a day for 3 weeks, again, depending on the type of cancer and how advanced it is. They'll come for their treatment. They're usually in the treatment room for about 20 minutes a day. Most of that time just getting set up in the right position. Once they're in the right position, the radiation treatment is very similar to a chest x-ray, and that you might hear the machine and you don't feel anything at all, except the chest x-ray just lasts for a millisecond, and this can last for several minutes. It can seem a lot longer than it really is. And you don't feel anything at all. You feel the same coming in as you do when you leave. You're not glowing, you're not radioreactive, you're not contagious. You can typically eat and drink and do whatever you normally do. You just have to show up for your treatments. Thưa quý vị, thì là đối với cái vấn đề mà chuẩn bị cho vấn đề điều trị dùng phóng xạ nguyên tử đó, thì bác sĩ Jeter cho biết rằng là thường trước khi đó thì người ta quyết định là sau khi mà một cái nhóm bác sĩ từ giải phẫu cho tới những người chuyên về cái khoa phẫu thuật, rồi tới khoa ung thư, rồi cái khoa về phóng xạ nguyên tử, họ ngồi lại định bệnh rồi định ra cái cách điều trị. Thì nếu như quyết định dùng cái phóng xạ nguyên tử thì họ sẽ có một cái gọi để làm thử cho người bệnh nhân nằm ở trong một cái chỗ để mà giữ thân hình ở lại một chỗ, xong rồi họ theo dõi đối với bệnh nhân hơi thở như thế nào, coi thử cái ung thư nó xê dịch với hơi thở hay không. Và thường sau khi như vậy thì họ sẽ có những cái chấm để mà xăm vào trong cơ thể của người bệnh để mà làm dấu cái chỗ, và để mà dùng những cái dấu như vậy để mà điều trị, để dùng cái tia phóng xạ nguyên tử vào đó. Và họ muốn tránh những cái bộ phận chính như tránh tim hoặc là những cái cuộc sống của chúng ta, những cái bộ phận chính thì họ muốn dùng phóng xạ nguyên tử tới những cái chỗ bị ung thư mà thôi, tránh những cái đụng tới những bộ phận khác. Thì khi mà làm như vậy đó, thì là khi mà chuẩn bị như vậy thì người bệnh nhân xong họ sẽ có những cái vết xăm, thì từ đó thì họ sẽ dùng theo những cái vết xăm đó mà để mà hướng dẫn cái tia phóng xạ vào. Và cái tia phóng xạ thì nhiều khi thì người bệnh nhân có thể điều trị một tuần một lần, once a week, right? Once a week or twice a week, depending on the cancer. Vâng, tùy loại thì một tuần một lần đến 6 tuần rưỡi, hoặc là một tuần 2 lần trong vòng 3 tuần, tùy theo cái loại ung thư khác nhau. Thì khi mà điều trị đó thì là nó cũng giống như là chúng ta dùng quang tuyến qua cái chest x-ray vậy. Thì cái quang tuyến qua cái chụp x-ray thì là nó nhanh hơn, nhưng mà khi làm phóng xạ nguyên tử điều trị thì nó lâu hơn một chút. Nhưng mà chúng ta lại không có thấy gì khác thường hết, chúng ta cũng cảm thấy bình thường như là trước khi vào điều trị thôi. Và chúng ta cũng không có truyền bệnh hoặc là truyền phóng xạ cho những người khác, không có những cái chuyện như vậy. Chúng ta cũng không có truyền nhiễm gì hết. Thì đó là một cái cách điều trị cũng rất là đơn giản đối với người bệnh. Thì chúng tôi muốn hỏi rằng là chúng ta biết rằng là phóng xạ nguyên tử nó có những cái hiệu ứng phụ, thì chúng tôi muốn hiểu biết là những cái hiệu ứng phụ như thế nào. So are there any side effects to radiation therapy? So it really depends on where we're treating. If we're treating the chest, then a sore throat is really the biggest complaint our patients have, especially if we're treating lymph nodes here in the middle of their chest. Their skin can get red like a mild sunburn, not only in the front of their chest, but also in their back. We can also scar a small amount of their lungs, so we spend a lot of time trying to direct the beam so there's minimal scarring of the lung tissue. We try to stay away from the heart, otherwise there can be inflammation of the heart. And there's always fatigue is a risk, and that tends to be a little bit delayed. All the side effects are a little bit delayed, but eventually they will happen. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với vấn đề những hiệu ứng phụ thì bác sĩ Jeter cho biết rằng là đôi khi thì chúng ta có thể cái da nó có bị bỏng giống như là bị cháy nắng vậy. Tùy theo cái khu vực mà họ cần phải điều trị, đôi khi có thể làm cho những cái vết thẹo trong cái phổi của họ, của chúng ta, của người bệnh. Cho nên họ muốn chỉ là hướng dẫn cái tia phóng xạ tới cái khu vực ung thư mà thôi, chứ không có muốn nó đụng tới những cái bộ phận khác. Ví dụ như nó đụng vào tim thì làm tim, cái cơ bắp của tim của chúng ta bị viêm chẳng hạn. Và như vậy thì là thường thì nhiều khi có người họ cũng thấy bị mệt chút xíu. Thường những cái triệu chứng như vậy để xảy ra từ lâu hơn, họ sẽ có những cái triệu chứng, nhưng mà tương đối là cũng chịu đựng được chứ không phải là không chịu đựng được. Thì chúng tôi muốn hiểu biết rằng là như vậy cái mức thành công của vấn đề điều trị ung thư phổi như thế nào. So are the treatment successful? What are the survival rates? The survival rates they're not great. So very early stage disease over 5 years, maybe around 70 or 80% survival. Stage 2 or 3 can be somewhere around 50% for advanced stage 3, somewhere around 10% 5-year survival, and stage 4 it's going to be less than 5% survival in 5 years.
Vâng, thưa quý vị thì nói đến cái vấn đề hiện là cái xác suất sống còn đó thì là không có được nhiều tùy theo cái giai đoạn của căn bệnh. Ví dụ như giai đoạn mà còn sớm, giai đoạn 1 thì nhiều khi tới 7 tới 80% trong vòng 5 năm, giai đoạn 2 thì 50%, giai đoạn 3 thì có thể là 10%, mà giai đoạn 4 khi di căn đến nhiều chỗ khác nhau rồi thì là dưới 10%. Trong vòng less than 10% in 5 years, trong vòng 5 năm. Thì như vậy thì không biết là trong tương lai chúng ta có những cái ở tại MD Anderson họ có những cái biện pháp điều trị gì mới hay không? So at MD Anderson, what are some future treatments for lung cancer? Immunotherapy is the hot topic right now. Yeah, getting your body to fight the cancer, notice it as a foreign substance and having it fight itself. That's what we're really targeting right now, especially in clinical trials. And there are those trials going on at MD Anderson right now looking at that. Absolutely. Thưa quý vị thì trong tương lai thì người ta sẽ áp dụng cái hệ thống kháng sinh của chúng ta để mà nhận thức rằng là cái ung thư nó khác thường để rồi tàn phá cái ung thư. Thì tại MD Anderson là có những cái chương trình chuyên về áp dụng cái hệ thống miễn nhiễm hoặc hệ thống kháng sinh của chúng ta để mà điều trị cái căn bệnh ung thư phổi. Thì chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Mong quý vị có được một hiểu biết thêm về cái vấn đề các bệnh ung thư và những cái nguy cơ làm chúng ta bị bệnh. Chúng tôi luôn mong quý vị sống vui, an lành và hạnh phúc. Xin hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Xin kính chào quý vị. Thank you very much for being on our show. Thank you. Thank you.